Có phải để ghép một hình khớp với điều bạn phải làm thế này không? Nghe xem đoạn âm thanh đó dài đến đâu rồi lấy hình bỏ vào, lặp đi lặp lại cho cả trăm tấm hình. Vừa phải tìm hình vừa phải kéo cho khớp thời gian. Rất là mất công luôn nên bạn hãy dùng công cụ ô tố capcut này nha. Có thể ghép hình và ghép video được luôn. Đầu tiên, chọn tải lên file âm thanh. Sau đó tải file SRT, file này bạn xuất từ capcut ra là có. Sau đó tải file kịch bản gồm mỗi câu là một hàng. Sau đó chọn thư mục ảnh hoặc video của bạn. Đặt tên cho dự án capcut, gì cũng được. Phần bên dưới là chọn keyframe cho từng ảnh, nó sẽ tạo chuyển động cho video bớt nhàm chán. Có thể bỏ qua nếu bạn không cần, rồi bấm nút tạo video. Đợi một xíu. Chạy xong rồi thì mở capcut lên sẽ thấy video đã được ghép hoàn chỉnh. Video đã được ghép khớp theo âm thanh và còn có thêm chuyển động. Nếu bạn cần công cụ này thì hãy liên hệ mình nhé. Her name was Little Mama, living at a sanctuary in Florida, 79 years old. A wild chimpanzee rarely makes it past 40, and even in captivity, 60 is considered remarkable. Little Mama beat that by nearly 2 decades. She's our closest living relative. Same rough body plan, over 98% of the same DNA. And she still didn't come close to an average human lifespan, let alone the ones who make it past 100. So here's the actual question.